cái team cái này chắc nó lùa vừa qua tới nơi là nó lùa thẳng cực quanh luôn nè. Động yếu kiếm nè. Bắt ổn vậy. Hello anh em, như vậy là một mùa KVK Địa Ngục đã gần như chính thức được khép lại với sự tham gia của những vương quốc rất mạnh trong tựa game Rap Kingdom này. 1093, 1188 và đồng minh chạy nước 1960, 2489, 1818, 1846 và đồng minh chạy gỗ. Vậy KVK này có thực sự là một KVK địa ngục như những gì mà những vương quốc trong cụm cống hiến suốt 2 tháng? Nó có thực sự địa ngục như những gì anh em trông chờ, cuộc chiến dài hơn, khốc liệt hơn, căng thẳng hơn hay không? Hãy cùng với mình xem lại hành trình chiến đấu của những vương quốc được đánh giá là siêu mạnh trong tựa game này. Nội dung chi tiết trong video là cái nhìn cá nhân của mình về cụm KVK này và hiển nhiên nó chỉ mang tính chất giải trí. Anh em có thể chia sẻ thêm về cảm nhận của mình dưới phần bình luận. Ok, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào diễn biến của KVK này. Đầu tiên, ghép cặp KVK trải qua rất nhiều giờ căng thẳng để có thể có được ghép cặp cân bằng nhất. Để tất cả người chơi lẫn người xem đều có được một kỳ KVK đáng nhớ và ghép cặp đồng minh cuối cùng được số đông lãnh đạo của nhiều vương quốc trong cụm đồng ý, đó chính là đầu tiên sẽ là trại hỏa 1093 cùng với ánh sáng 1188, 2139 và những vương quốc khác. Trại nước hay còn gọi là tem G5, 5 Kingdom một trại. Phía bên kia chiến tuyến sẽ bao gồm trại đất 1960, 2489, trại gió 1818, 1846, những vương quốc trại khác. Và cuối cùng là trại gỗ tem G5. Vì yếu tố map KVK rất khác biệt so với những map khác, thế nên đèo 4 mở ra với một cuộc chiến duy nhất được diễn ra, đó chính là khu vực 5 giữa hai trại nước và trại gỗ. Tranh chấp khu vực này diễn ra trong khoảng 24 giờ và phần thắng được quyết định cho đồng minh của 1093 trại nước. Pha ghi điểm đầy ấn tượng đầu tiên của phía đồng minh của 1093. Những trại khác vẫn tiếp tục farm game, săn bắt mang rợ và tất nhiên là PvP với nhau trên Lost Kingdom chat, hóng chờ một cuộc đụng độ nảy lửa hơn từ phía hai đại diện của hai phe là 1093 và 1960 cùng với 2489 hay còn gọi tắt là 89GT tại khu vực bệ thờ bóng đêm. Thật bất ngờ, thật choáng váng và ghi điểm cực kỳ thuyết phục đến từ vị trí của 1093 khi liên tiếp thắng những quả bôn siêu to khổng lồ đến từ 1960 và 2489. 2-0 là kết quả cuối cùng cho phe 1093 và đồng minh. Đó là pha ghi bàn cực kỳ ấn tượng trước khi diễn biến cụm KVK này trở nên phức tạp hơn rất nhiều khi đèo 7 mở, đường hầm tử thần. Tại sao mình lại gọi như vậy? Bởi vì nó quyết định rất nhiều đến cuộc chiến cuối cùng trong khu vực Kinh Lên. Có thể gọi nó là KVK địa ngục cũng không sai khi mà diễn biến cuộc chiến có rất nhiều bất ngờ mà chính cả những người trong cụm cũng không thể đoán được. Một vài ngày sau khi đường hầm cấp 7 mở. Điểm nhấn quan trọng là khi đèo 7 mở, chỉ sau đó 3 ngày map KVK này sẽ mở luôn đèo 8 đánh thẳng vào Kinh Lên. Vậy nên việc chiếm giữ đèo 8 khi hầm 7 mở là cực kỳ quan trọng vì nó sẽ quyết định đến số lượng vương quốc của cả hai phe tham chiến với nhau trong đất vua, bao gồm phần lãnh thổ và cờ trong Kinh Lên. Cục diện tại đèo 7 phía trên của 1093, 1960, 2489 với lớp pháo đài được dàn trải tiếp giáp nhau. Lãnh thổ cho cả hai phe là 50 và 50%, mỗi bên chiếm giữ một nửa tại khu vực đèo 7. Ngoài ra, map KVK này còn có thêm tiền đồ, một trong những cơn ác mộng khi mà những vương quốc khác phải tấn công tiền đồ trong map KVK này. Chia sẻ cho anh em một chút về tiền đồ, anh em có thể nâng cấp từ cờ lên và sức chứa của quân đồn trú
nó cũng giống như cờ. Điểm khác biệt của nó là thêm quân dự bị, 200 vị trí quân dự bị. Nói dễ hiểu thì là mỗi người chơi sẽ được gửi một đạo T5 vào cờ theo hình thức dự bị. Đạo T5 có thể mang tối đa lính mà anh em có thể mang theo. Ví dụ như boss thì có thể mang 400k lính hoặc hơn nữa. Số lính có thể mang nhiều hơn, phụ thuộc vào phụ kỵ và loại tướng. Thường thì tướng lãnh đạo sẽ mang được thêm một ít lính nữa nhé anh em. Như vậy để tấn công một tiền đồn và khiến nó bị cháy sẽ thực sự rất là khó, vì quân trong tiền đồn rất là đông và hầu hết là lính dự bị đều là full T5. Vì vậy cục diện phía trên của 1093, 2489 và 960 đa phần thì vẫn là cuộc chiến với những quả bom siêu to khổng lồ. Nói chính xác hơn thì thuần về đón open field. Phía khu vực dưới có phần căng thẳng hơn khi mà 1818 cùng 1846 và đồng minh chạy cây thất bại trong việc bảo vệ đường hầm cấp 8, đường vào kênh lane của mình. Liên tiếp là những pha áp đảo đến từ vị trí của những cơn bão Hàn Quốc 1188 và 2139 Kingdom Trung Quốc cùng với đồng minh chạy nước. Và cái kết cũng thật bất ngờ khi 1188 và đồng minh đã kiểm soát đường hầm cấp 8 của mình và lấy luôn đèo 8 của 1818 và 1846. Tất nhiên, với vị thế cũng là một vương quốc mạnh, 1818 và 846 cùng với đồng minh chạy gỗ vẫn tiếp tục tấn công từ nhiều vị trí tiếp giáp với cờ, đặc biệt là khu vực gần đèo 8 vào kênh lane. Và thực tiết kênh lane sẽ mở sau 3 ngày. Thời gian là không có nhiều, vậy nên việc lấy đèo 8 từ phía 1188 và đồng minh của 1093 là điều bất khả kháng. Tỷ số trước khi bước vào trận chung kết trong kênh lane sẽ là 3-0, nghiêng về 1093 và đồng minh. Tới đây, chắc hẳn không riêng gì mình mà ngay cả rất nhiều anh em theo dõi cụm KVK đều nghĩ thoáng về một cái kết dành cho 1960, 2489 khi chơi map KVK là binh hùng thành cao, nhưng ngỡ như là nó lại rất giống map KVK vây hãm, hay còn được gọi vui là vây hãm 89GT. 1818 và 1846 cùng đồng minh chỉ có một cổng vào kênh lane và tình thế bắt buộc khi mà trận thư hùng trong đất vua sẽ gặp rất nhiều bất lợi về số lượng người chơi, lãnh thổ cờ, vương quốc tham gia vào kênh lane. 2 vs 3, đất và gió vs với hỏa, ánh sáng và nước. Quá khó để có được lợi thế khi đèo 8 kênh lane mở dành cho 1818 và 1846. Kênh lane mở khoảng 15 giờ UTC, nó rơi vào khoảng 22 giờ tối theo giờ châu Á. Mưa thuận gió hòa, thiên thời địa lợi. Khi mà đây là thời điểm úp thêm mạnh của 1093, thời gian tốt của 1188 và 2139. Với tầm nhìn chiến thuật, bậc thầy về cờ và pháo đài, thật khó để 1960, 2489 có thể giành lợi thế về cờ khi kênh lane mở. Nhưng thực tế rất nhiều bất ngờ đã xảy ra khi chạy đất, liên tục phá hủy những cây cờ quan trọng của 1093 lúc mới mở đèo. Điều này thực sự là một điểm nhấn lớn quyết định cục diện của KVK này. 1960, 2489 đi cờ tiến thẳng tới dít, chạm cờ đồng minh là 1818 và 1846. Đoạn này rất quan trọng, ngoài việc ép cờ lẫn phiêu của 1093, 2489 đã hỗ trợ 1818, 1846 khu vực mà chạy nước bên 1093 đang đi cờ đến. Điểm nhấn tiếp theo, điều này chắc không ai nghĩ tới, khi mà 1818, 1846 thua rất là nhiều bôn khi va chạm với 1188 và 2139 tại khu vực đèo 7. Nhưng mình thực sự khá sốc khi mà vào kênh lane 1818, 1846 liên tục win ball của 1188 và 2139, chiếm phần lớn lợi thế về cờ và vị trí dịch chuyển khi mà chỉ có một cổng 8 vào kênh lane. Cục diện trận đấu vẫn rất căng thẳng trong khoảng 3 đến 4 tiếng đầu tiên, khi mà 1818 lẫn 1846 và những kingdom cùng chạy vẫn phải tiếp tục chơi ở vị trí 2 vs 3 trong kênh lane. Và đây mới thực sự là cú sốc lớn nhất ở KVK này, khi mà 1188 nhanh chóng bỏ cuộc sau khoảng 12 giờ chiến đấu liên tục trong kênh lane và tiếp tục bị 1818 và 1846 áp đảo về lãnh thổ. Chưa ai từng nghĩ, không ai có thể đoán, không có thiên tài nào biết được 1188 được mệnh danh là siêu bão Hàn Quốc, ông trùm của những vương quốc chích A lại có thể dừng cuộc chơi một cách chóng vánh đến như vậy. 88 nó cũng chỉ là cái tên thôi em à, đơn giản lắm, không vấn đề gì hết. Thích là bẻ mũi tên như nào là bẻ mũi tên, là tên bằng gỗ mà. Xin nha. Rồi, tụi 88 này tính ra đánh toàn chạy.
chạy nó còn chạy nhiều hơn mình giòn 7 mình bị nó đè, nhưng mà mình đánh mình còn phe mình đánh còn nhấp nhả, không có chạy hẳn, chứ bọn nó là chạy một hơi thế chứ. Chạy một hơi là chạy về tới nhà luôn. Mình lại còn bên mình thua ấy, vẫn còn kéo chạy đẩy cái bôn chưa bao giờ đơn giản đến thế. Thêm đánh cái bôn hàng chưa bao giờ dễ đến thế. Map này công cờ nó cũng nhàn anh em ạ. Ủa, từ qua hay sao mình không thấy anh Ly ta. Đồ chơi mà đúng không? Ừ, đơn giản mà, không vấn đề gì hết đâu. Trời ơi, công cờ mà nó nhẹ nhàng, quá nhẹ nhàng. Tới đây chỉ còn 1093 vẫn tiếp tục chiến đấu chống lại 1960, 2489, nhưng thực tế chỉ còn là thời gian chờ cờ cháy. Vì thành thật mà nói, 1093 không thể một mình chống lại cả hai trại là trái đất và trại gió. Kênh lên kết thúc khá nhanh, chỉ tầm khoảng 24 giờ để có kết quả chung cuộc cho cả cụm KVK. Một khoảng thời gian mà không ai có thể nghĩ tới nó lại có kết thúc nhanh như vậy. Cá nhân mình vẫn kỳ vọng nếu 1188 vẫn tiếp tục đánh hết mình, chiến đấu lâu hơn nữa, chắc chắn đó sẽ là một KVK địa ngục thực sự cho cả người chơi, cho cả người thắng lẫn kẻ thua, địa ngục cho cả người xem. Vì như anh em đã thấy, 1093 vẫn giữ vững cờ và pháo đài của mình tại đều 7 và đều 8 khu vực 5. Nó có thể không địa ngục đối với số đông người xem, nhưng dù sao nó vẫn là một kỳ KVK đáng nhớ. Một ghép cặp với những vương quốc thực sự rất mạnh trong tựa game này. 1093 bậc thầy chiến thuật về cờ, pháo đài và là một trong những vương quốc lâu đời duy trì được nhiều liên minh trong một vương quốc. 1960, 2489, vương quốc của những cá voi siêu to khổng lồ. 1960 mùa KVK này đã trả đủ nợ của kỳ KVK trước cho 1093. 2489 có thể cười nhẹ trước siêu bão Hàn Quốc 1188. 1818 trở thành kẻ gạt giò vĩ đại khi mà kết quả đối đầu KVK cho cả hai mùa KVK 1093 đều thất bại trước 18. 1846 đã cho chúng ta thấy được thực tế thì siêu bão Hàn Quốc sau cùng cũng sẽ thành một cơn gió lướt nhẹ về Zone 4, và phải công nhận 1846 đánh thực sự rất mạnh. Và cuối cùng, nếu như không có sự đóng góp của team G5, chạy gỗ và chạy nước, chắc chắn sẽ không có được kỳ KVK đáng nhớ như thế này. Dít cuối dành cho 1960 lên được một mặt trời, 2489 lên được một mặt trăng, 18, 18 và 1846 hốt gần hết quà. NKVK dù thắng dù thua, nó vẫn là một kỳ KVK trải nghiệm đáng nhớ không chỉ riêng mình và rất nhiều người chơi trong cộng. Hy vọng thời gian tới sẽ được chơi heo KVK tiếp để hit rương vàng từ mấy boss bên 18 nhiều hơn. Và chắc chắn mùa nào thì 18 vẫn sẽ tìm kiếm những anh chị em máu chiến về chơi KVK tiếp theo. Nếu như anh chị em nào có nhu cầu, vui lòng liên hệ với R4, R5 giúp mình nha. Với tiêu chí bao năm không đổi là chị sẽ chơi với một clan, vậy nên số lượng có hạn. Video đến đây là hết rồi. Cảm ơn anh em đã dành thời gian xem hết video tóm tắt về cụm KVK địa ngục lần này của 18. Hẹn gặp anh em ở những video lần sau nha. Bye bye, xin chào anh em.